Xin chào các bạn, hiện tại mình đang trên đường từ thành phố Hồ Chí Minh đi về thành phố Cần Thơ. Và theo dự định thì sẽ dừng chân lại ăn sáng ở quán cơm tấm Cầu Đôi ở thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang. Nói lại gì hai? Nói lại từ đầu đi. Đấy là nước chuông màu. Chừng nào cái chữ nước chuông màu. Xin chào cả nhà. Trời. Hôm nay là hẻm 68 tổ chức du lịch hè cho các cháu. Người lớn thì kéo theo. Xin giới thiệu bây giờ đồng hành với lại cả nhà mình là bác Tài. Bác Tài tên là Long sẽ hỗ trợ mình đưa gia đình mình đi đến nơi về đến chốn. Xin chào mừng bác Tài. Super. Long, tên Long. Rồi cái tiếp nữa là bác Tài sẽ chở mình đi tới khu du lịch Mỹ Khánh, Cần Thơ. Thì tới đó thì gia đình mình nghỉ ngơi ở đó hai ngày một đêm. Thì trước tiên là chị hai cũng đại diện gia đình mình chúc sức khỏe cả nhà mình. Sự đóng góp của cả nhà mình với thành tiếng đi tốt đẹp như ngày hôm nay. Rồi cho anh chàng vỗ tay ông bà hội đồng. Bây giờ Xin chào quý vị và các bạn, mình đang ở số 87 Cầu Đôi. Đây là quán cơm tấm Cầu Đôi. Hôm nay là mình đi Cần Thơ, sẵn mình ghé đây mình ăn sáng. Đây là một thành viên trong nhóm YouTuber tên là Thành Nguyên Nguyễn Võ. Các bạn nhớ ủng hộ kênh Thành Nguyên Võ nha. 80.000 đăng ký mà tụi mỗi chưa ra clip. Quán cơm tấm này bán cũng ngon lắm nha, các bạn có đi ngang đây thì ghé ăn nha. Chụp ớt. Comment tới đây rồi hả chú? Không tới đây 2 lần rồi. Không tới 2 lần với mấy người ca sĩ rồi này cái nọ ca sĩ. Vậy quán này vô đây ngoại gì cũng nổi tiếng ha. Vậy đó Bảo Trung rồi nó ghé đây là nhiều nhất á. Mỗi lần nó xuống miền Tây là nó chạy đây nó ăn rồi nó mới đi. Bảo Trung á. Hèn chi nãy cũng nghe người ta nói ở đây cũng nổi tiếng lắm. Có mùa sao ổi. Giờ các bạn theo chân mình vào bên trong.
Quán cơm tấm có món sườn ướp rất là ngon, không thể chê vào đâu được. Sườn chéo 35.000, sườn ướp ngon, sườn bì và sườn đều bằng giá nhau. Có trứng thì thêm 5.000, quán sạch sẽ, có chỗ đậu xe thuận tiện, không gian rộng rãi thoáng mát. Đây là quán cơm nổi tiếng ở thành phố Mỹ Tho. Quán mở cửa lúc 5 giờ sáng đến 11 giờ trưa. Và có phục vụ bán qua ứng dụng nữa nha các bạn. YouTube nha, lên YouTube nha. Nãy ở đâu giới thiệu cho con cơm tấm Dạ. rồi Mỹ Tho. Không, con về nhà con mấy là cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu thấy hay thì hãy nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Xin cảm ơn.